Lồi phì hơi ẩm ẩm này các bạn này. Đấy, không biết là nó bị phì hơi trước hay là khi rơi cái xoong nhá, rơi xoong nó xong bị méo, nó bị phì hơi này. Các bạn nhìn này, ướt này. Đấy, phì rất là nặng nha. Chào mọi người nhé, hôm nay thì mình nhận được cái nồi Yuji của một anh khách thợ nhé. Anh mang vào nhà mình mà trên đường đi thì nó lại bị rơi. Nó bị rơi này, các bạn nhìn này. Nó bị rơi nó. Đây, nó bị sứt hết rồi này. Rơi này. Sứt hết diềm này. Anh có bảo là đang đi xe thì tự nhiên nó đứt dây chun hay là nó văng, làm cho cái nồi này, các bạn nhìn này. Đấy. Sau khi sửa xong mình phải xử lý cho anh thợ này. Bị rơi này, các bạn nhìn này, rơi vỡ cái phần này nhá. Và mình kiểm tra thì nó vỡ cả cái phần cổ này. Đây các bạn nhìn này. Đấy. Mình sẽ cố gắng để hết sức có thể đây. Con này lỗi ban đầu của nó là H04 nhé. H04 thì thường nó là không nhận nồi nhé. Cái dòng Yuji tách đường này nó rất hay báo H04 nhé. Nếu mà lòng nồi nó không chuẩn nhé. Cái lòng nồi này thì mình nhìn qua thì đây, lòng nồi như này này. Lòng nồi như này thì là khả năng là chuẩn của nó nhé. Vì nguyên nhân nó ở đâu ra mình chưa được tự tay mình làm nên mình không test được cái này. Đang thế anh thợ bằng bảo là nó có hiện tượng là anh tháo ra là nó bị gãy cáp rồi này, rơi này. Rồi nó lăn, thế anh ấy bảo nó lăn mấy vòng này, bùng hết cả đài, mấy cái nó vỡ này. Chắc là vết cậy này. Cậy vỡ này. Mình sẽ ấy ra, mình sẽ hàn và mình xử lý nhá. Ui, vỡ hết cả phần nắp này rồi. Đây. Và mình nhận được cái tình trạng là cái cáp này. Này, cáp này. Để zoom cho các bạn xem này. Nó cũng lát hết rồi. Mà có thể có khi mình thay cáp này nó ok đấy các bạn ạ. Nên là mình phải tháo ra đã. Đây là tình trạng nó bung bét hết rồi. Bung bét hết này, tháo hết ra này. Và trước hết thì khi đi xử lý này là mình phải xử lý những cái vết nó bị bể đấy nhá. Đây có thể anh tháo hết cả bánh quạt cả các thứ ra rồi. Hết nắp đít, phần hông dưới. Hy vọng là mình xử lý được con này nha. Này, vỡ này. Dạo này thì mình cũng không có nhiều thời gian nên là không có thời gian để cắt bớt video này để cho nó ngắn nhé. Nhưng các bạn xem thì có thể tua qua những cái đoạn nào không cần thiết nhé. Đây, trước tiên mình sẽ tháo ra mình để mình xử lý cái phần thân gãy cho anh ấy đã nhá. H04 thì cha má lỗi nó là cái ốc này, không biết là có ốc phải của nó không. Mình thấy nó ngắn. Hình như là ốc này là ốc ở trên mạch bo công suất này. Nó lại vít ở đây nhỉ. Cái cách tháo này, những cái nồi Yuji thì các bạn cứ tháo hông ra nhé.
quai này thì anh ấy cũng tháo ra rồi. Đây mình nhấc lên, tháo phần thân trước nó ra, mình tháo ra để mình cũng hàn này, hơi kéo cái này phần này ra rồi mình nhấc này, tay đỡ đây là mình nhấc hàn ra nhá. Đó, bắt đầu mình tháo hết các rắc ra nhá. Nồi cơm Nhật thì các bạn tháo rắc này thì không sợ nhầm đâu, không sợ cắm nhầm đâu, nó có thứ tự, nó có quy định này. Đây cái mạch của nó này, mạch ở giữa nhé, mạch giao tiếp giữa bo khiển và bo công suất ấy. Mình để một chỗ đã, mình tháo ra này, tháo với thân trên thân dưới để mình xử lý những cái vết vỡ đó nhé. Đây, khi mình tháo ra thì mình mới thấy cái vết lứt này nó nghiêm trọng như nào này. Mình chỉ cần hàn lại thôi nhá. Để hàn lại thì mình sẽ phải tháo mấy cái ốc ở chân này ra nhé. Các bạn xem video của mình thì có thể tua qua những cái đoạn không cần thiết nhé. Các bác nào đã từng xem video của em mà thấy nó áp dụng được trong cái công việc sửa chữa hoặc là cái tăng thêm cái kiến thức của mình thì hãy comment nhé, hoặc like cho em thôi, chỉ cần like cho em thôi để video của em làm ra để có ích, nó được tiếp cận được với nhiều các bác xem hơn nhé. Đây em vặn ra này, em thấy cái có hiện tượng ốc ở đây này, bị gãy này. Nên là đấy, nên nhiều khi các bác gửi về chỗ em nhé, các bác gửi không đóng thùng xốp ấy là nó gây ra cũng hiện tượng vỡ này, là em phải xử lý thêm nhá. Nhưng con này cái điểm này, ốc này nó đang bị xoay tại chỗ này. Cái phần này em phải tháo cái thân này ra này, nó gãy này. Tự nhiên là đáng lẽ là em chỉ tập trung vào xử lý lỗi thôi. Tại cái điểm này này, ốc này, ốc khả năng là gãy cả chân này. Đấy, quay tại chỗ này. Nó cậy, nó do cái ốc nó bị rơi nên cái ốc nó gãy nè, mình tháo nó hơi khó khăn hơn với thường lệ. Đây mình vừa mới cậy bung nó ra này. Đấy, các bạn nhìn này, gãy chân này, gãy chân này, một phát rơi cũng khá là nặng nhá. Ôi giời ơi, không biết thế nào này, cậy này, đứt cáp nha các bạn nhá, không cả cáp này.
Không biết cậy nắp thế nào mà lại rách được cái phần này. Cái này là mình lại phải tháo ra mình thay cáp rồi. Trước tiên là mình xử lý cái phần lứt ở đây nữa nhá. Đây, lứt ở đây. Vết lứt này mình muốn hàn ở bên này để nó không lộ nhá. Mình phải tháo cái khung này ra nhá. Đây, muốn tháo cái này nhá thì mình phải rút cái chốt này, mình đẩy cái này ra. Đấy, gãy này, thấy gãy rất là nhiều. Thật sự mình rất là ngại nha, ngại làm những cái đấy, nó chốt này, chốt này ra đây này. Ra ngoài này đó, thì khi đó thì mình mới nhận một cái cụm này ra nhá. Đấy, các bạn thấy tháo cái cụm này ra này, rất mất thời gian nhé. Đấy, tháo rất là nhiều thứ chỉ để mình hàn cái này thôi. Nếu mà hàn bên kia thì nó rất là lộ nhá. Hàn bên kia thì chủ nhà sẽ khi rửa nồi sẽ phát hiện ra là bị lộ nhá. Đây mình bắt đầu đi hàn cái vết nứt này. Đấy, mình sẽ hàn cái vết nứt này nhá. Nào mình sẽ lấy cái mỏ hàn này mình hàn vào nha các bạn nhé. Tay mình bóp vào này các bạn này. Bạn nhìn thấy nó hé không? Bóp vào. Mình bóp vào này cho nó khít rồi nhá. Cái mỏ hàn này mình để cái nhiệt độ đây là đang để cao nhất đấy, 450 độ C đấy. Hàn này rất là khói khét này. Tí nữa mình sẽ lấy thêm một cái nhựa bị vỡ mình đắp vào đây nhá. Mình đang muốn co vào để cho nó cái vết nứt nó không bị rộng ra nhá. Cái thao tác này hàn này rất là nhanh nhưng mà mất công, rất là mất nhiều công để tháo nha các bạn nhé. Đây là gãy này, mình sẽ lấy cái nhựa gãy để mình hàn đắp vào trên đây nhá.
Đây các bạn nhìn chỗ này này, các bạn bóp vào này. Bóp vào để nó không bị hở thì mình hãy dí mỏ hàn vào nhé. Chỗ này nó vẫn bị hở này. Mình bóp mình vừa hàn vừa bóp. Chờ nó nguội mất thì mình mới nhả tay ra, nên là rất là mỏi nhé. Chỗ này bị vỡ này. Này các bạn nhìn này, bên trong này nó chỉ còn một cái vết vẹt đây, nhìn nó không rõ nhé. Đây bạn nhìn này, hàn xong thì mình nhìn nó không bị lộ nhé. Đây là kết quả là sau khi mình hàn ở bên trong này, các bạn nhìn thấy nó nhiều một cái vết xước này nhá. Này thì mình sẽ đắp thêm vào đây nhá, cho nó gia cố nhá. Để gia cố cho cái phần này nhá, thì các bạn có thể mua cái lưới sắt nhá. Cái sắt để mình sẽ dí vào đây, hoặc là lấy một số cái sắt bé bé mình đặt lên đây tạo thành cái móc ấy. Để mình lấy cái mỏ hàn mình dí xuống nó xuống, hay là nó giống như mình khâu vết thương nhá. Khi có lực tác động vào là nó sẽ không bị hở cái miệng, hở vết thương ra nhá. Thì cái này thì nó cũng bị tránh tình trạng là cái vết lứt này nó bị kéo lại trở lại nhá. Đây các bạn nhìn này, nó vỡ ra này, đấy, vỡ cái điểm này ra này. Giờ mình tháo ra thì mình mới có cái chân này để hàn cái điểm vỡ vào đây này. Đấy, nên là các bác mang đến em thì xa nhé, ở xa thì các bác đóng thùng xốp cẩn thận giúp em, không đến khi nhận mà nó cứ vỡ ấy, thực sự là em làm rất mất thời gian nhé. Đã nghe cái thời gian đấy thì em xử lý ban bệnh cho các bác là nó ngon lành, không phải đi ngồi đi xử lý vỡ này nhá. Này sau lại phải gia cố hàn tạm thời để mình đính nó lại, sau lại phải gia cố bằng kiểu như cái gì nhỉ, mùn cưa chẳng hạn, sắt làm sao để cho nó kết dính lại ok nhất. Các bác có thể xem một cái video như em sửa cái nồi cơm Joji ấy, em cũng đã chia sẻ cách hàn lại cái chân đấy, cái nồi cơm mà nó bị phì hơi nhá. Thì như video đấy em có chia sẻ rồi đấy. Sau xử lý tạm này, sau này em phải là xử lý lại, làm lại thôi để cho nó đây là cố định đấy, rồi em sẽ xử lý cho nó đảm bảo nhé. Này tiếp theo này em phải hàn lại cái chân này, có hai cái chân thì phải xem lại chân nào này. Cái chân này nó ở điểm này nhá. Đấy các bác nhìn đấy, rơi một phát là tự nhiên lại mất bao thời gian của em luôn. Mà biết cái này thì lấy công bao nhiêu, nhiều khi nó làm nó mất thời gian hơn cả công mình sửa nhá. Có khi em xử lý cái phần ở bo mạch dưới ấy, là tự nhiên lại phải đi sửa
đi hàn rồi đi gia cố cho nó để cho nó chắc. Đây này, chắc là vết ba cái cậy nó đứt cáp này, rách mất cái vết cáp ở đây này. Các bạn nhìn thấy mà nó mờ là cái khói nhá, cái khói em hàn nhá, để em hàn cái chân này vào, khói quá. Vậy nó ok nhá, đã lắp rồi, rất mất thời gian nha, đã xong rồi. Các bạn cố gắng đi zin nhất có thể nha. Đây là mình nhớ đây, mình không, nhiều khi phải lắp ra lắp vào mấy cái cụm này này. Cái này cụm này khóa van xả áp suất đây. Đây là cũng cụm để khóa vung này. Các bạn nhìn thấy cơ cấu này. Khi mình lắp cái phần lắp áp suất vào nhá, khi cơ cấu nó đẩy ra này nó sẽ khóa vùng nhá, không cho lồi mở ra nhá. Đấy, cái này nó cũng đóng xả áp suất này, còn cái này là cũng đóng xả áp suất nhá. Khi mà nấu sôi liên tục thì nó sẽ khóa cái vùng này lại. Xong phần vùng nhé, vùng mình sẽ để ra ở chỗ khác nhé. Nhìn ra thì vẫn chưa xong này, nắp vào đây này. Cái này mình tưởng nó ở đâu cơ, nắp vào đây này, còn cái cơ cấu này nữa, đây này, như này nữa, úp cái phần nào đây. Nhiều khi các bạn tháo thiếu cái này nhá, là nó bị xì hơi ấy nhá. Vậy là mình xử lý xong cái phần lắp này nhé. Chuyển qua cái phần khiển nhé. Sau khi mình hàn xong chân này, các bạn có thể lấy đây là mình cho baking soda mình nhỏ 502 vào nhá, hoặc là mình dùng keo AB thì tùy thôi. Thì đây mình xử lý nó nhỏ và nó khá là cứng rồi nhá, gia cố nhá. Bây giờ là phần mình tháo cái khiển này ra, vì trong quá trình chắc là bác thợ trước tháo này. Đây mình dùng cho các bạn xem nào, nguyên nhân mình phải tháo ra, mình thay cáp này. Đấy, đây nó chưa đứt đâu, nhìn qua thì mình thấy cần phải thay rồi. Có khi thay xong là nó lại hết H04 luôn nha.
mình đã tháo được khiển ra nhá. Khiển thì cái này nó không phải theo dạng cắm, nên là nó có cái dạng cắm mà nó có phanh nhá. Cái giữ đây nhá. Đây là cáp này. Đây mình đã tháo ra này. Các bạn nhìn nhá. Nhìn xem cái cáp nào cáp ngược nhá. Đây hai đầu này giống nhau này. Kéo dài ra này. Đây các bạn, cáp này khá là dài nhá. Cáp mà có ít chân này là cáp ngược nhá. Là cáp nhiều chân này. Em mình đang cầm này là cáp thuận nhá. Hai đầu nó cùng vế này. Cái cáp ngược, hai đầu nó ngược vế này. Mình sẽ kiếm cái cáp và mình thay hai cáp này nhá. Đây là phần cáp zin nhá. Cáp zin này, một thuận một nghịch này. Cáp bé thì nghịch, mà cáp to thì thuận nhá. Đây có ống hơi này, ống này giảm áp đấy, là thoát khí luôn. Đây mình cũng đã xử lý nhá, thay bằng cáp mới này, một cáp thuận một cáp nghịch này. Đó, thì mình sẽ thay nhá. Cái phần này nó là rút cái rác này ra nhá các bạn nhá, rút rác ra nhá. Cái cáp này của mình nó hơi dày nên là nó sẽ hơi khó so với cáp zin. Cáp zin nó mỏng hơn. Đây mình phải kéo cái này ra nhá, kéo này ra này, kéo này ra để giữ, xong bên này cắm vào nhá. Đây là đấy, mình chưa cáp của mình nó hơi dày nên là cắm vào nó hơi khó, cắm vào nó hơi đẩy cái phần mặt, cái phần mặt này mình không tháo ra được nên là thao tác nó hơi khó. Tháo ra thì các bạn tháo ra thì nó rất dễ hỏng cái cáp này nhá. Cắm không dễ, không hẳn hoi là nó sẽ bị đứt cáp này, mà màn hình nó sẽ không hiển thị đâu. Đây là sau mình nắp xong này, nắp xong thì mình sấy qua cái này nha, sấy qua đi để cho nó khô đi. Các bạn sấy kỹ nhá, sấy kỹ để cho nó đỡ bị còn hơi ẩm ở trong này nhá, gây ra nó bị ẩm. Nói chung là nó có nhiều vấn đề xảy ra nhá, hấp hơi các thứ nhá. Sau khi sấy khô thì mình tiến hành cho gói hút ẩm vào nhá. Mình nhét nhiều nhất có thể, thì cái cục hút ẩm hút ẩm để lâu nó đã cũng ẩm rồi, mình thay luôn cho khách hàng nhé. Để nó ngậm nước lo này nên là nó hút cũng không được bao nhiêu cả, nên là mình tiện mình thay, mình xử lý thay luôn cho khách. Dù cái gói hút ẩm này nó không thể bằng cái cục zin được, nhưng cục zin nó hoạt động khá là nhiều năm rồi nên là nó cũng không còn ngon như lúc mới ban đầu nữa. Đấy, là mình xong rồi mình cho cáp vào. Mình rơi một cái ống hơi rồi, chắc là trong quá trình mình lắp nó mắc rơi mất ống hơi, mình sẽ lắp lại ống hơi nhá. Chắc lúc lấy lắp này nó có cái quá trình ống hơi mình để nó cái này nó hơi lỏng sinh ra nó rơi ra cái ống hơi zin này. Cái ống hơi zin này nó cũng hơi kém này, nó hơi kẹp dập rồi nên là mình
mình đã thay vào cái ống hơi khác. Đấy, ống hơi để mình cho lên trên này, mình hút nhá. Khi nó có hơi, nó cái này nó vừa cân bằng áp suất. Cái mặt này khi mình nóng thì nó sẽ cân bằng áp suất, mà nó sẽ giảm bớt cái phần hơi thừa đi, làm sao nó cân bằng áp suất, nó không bị chênh lệch, không bị tụ hơi nha các bạn nhé. Mình hình dung giống như là cái lồng kính ấy. Lồng kính khi có nắng nó chiếu vào ấy, các bạn hình dung là nó sẽ có hiện tượng đọng hơi nước nhé. Sau đó mình tiến hành lắp vào thôi, lựa nhé các bạn nhé, không vội đâu, vội là sau nó gãy mạch thì cũng hơi phiền đấy. Mình lắp cân vào nhá, lắp cân vào để sau mình lắp cái mặt vào, mình ấn thử xem là nó có bị cấn không nhá. Nhiều khi vặn ra vặn vào thôi nó bị cấn là mình mất rất nhiều thời gian nhé, tháo ra tháo vào ấy. Mặt này là mình cũng sấy qua này nha. Chút nữa thì lại quên mấy cái nắp này. Mình phải lắp vào đều. Đây, cái này bị gãy chân này, mình đã xử lý đây này, khô này. Cái này nó hơi bị căng một chút này, là vào nó chưa được tốt nhá, thì mình sẽ bắt ốc vào nhá, bắt ốc vào xong mình thử phím nhá, bắt vừa tới đấy. Mình tiến hành bắt ốc nhá, tiến hành vặn vít rồi nhá. Cái này mình vặn vừa phải đây, mình bóp vào mình vặn vừa phải đây, để sau chút nữa mình thử phím thì mình cần mình lại tháo ra nhé. Phím nó không mà nó bị dính phím là nó sẽ không bấm được nha. Này sau mình các bạn lắp vào nhớ chú ý ốc nhá, còn ốc dài ốc ngắn là nó sẽ ảnh hưởng đấy. Ốc dài quá thì nó sẽ đâm lên trên mặt đấy, đến lúc mình vặn vít căng vào rồi mình bị lẫn đấy. Đây là những cái ốc này, nó lẫn mấy cái ốc ngắn để vặn trên mặt này. Mình vặn vừa tới đây, vặn ra vặn vào là cái ốc này nó bị lỏng chân đấy. Do cái phần bên dưới mình chưa xử lý nên là mình chưa cắm cáp để mình test được, nên là mình vặn cố định thôi, vặn vừa tới. Sau khi phần dưới thân dưới mình xử lý xong thì mình cắm nguồn vào thì mình test, thì mình sẽ vặn chặt vào nhé. Đấy, bạn còn ốc hơi căng tay. Con nồi này do bác thợ mang qua nên nó bị rơi, thế này
là mình tự nhiên mình mất thêm công xử lý. Không, con này nó sẽ xong, khả năng xong rồi đấy. Tháo ra hàn lại mất thời gian. Những cái dòng này mà các bạn mua mà nấu một thời gian mà không, mà nó báo H04 nhé, thì cái nồi đấy nếu các bạn xem lại lòng lồi xem nhé, lòng lồi nó không chuẩn là nó rất dễ báo lỗi nhé. Phần này nó khô rồi nhưng mà mình sẽ bơm thêm 102 vào cho nó ngon hơn này. Đây cái phần này rồi các bạn xem nhé. Đây mình sẽ xử lý cái phần keo này nhé, xử lý cho nó mềm. Mình dùng máy sấy mình sấy cho nó mềm nhé. Rồi mình bịt làm sao cho nó cái keo này nó kín này nhé. Đây mình xử lý keo cho nó kín này nhá. Giữa cái keo của nó, keo chuẩn của nó vẫn hay hơn các bạn nhé. Mình đang tìm cái loại này nhưng mà chưa biết nó là cái loại keo nào các bạn. Mà nào biết thì có thể chỉ cho mình nhé. Loại keo này rất là hay, khi mình sấy nóng thì nó mềm ra, khi khô lại thì nó sẽ làm thành cái lớp chống cái hơi nước nó xuyên qua, rất là hay, tốt nhé. Mình đã thử rất nhiều loại keo bán trên các sàn điện tử mà mua về thì không dùng được. Trước có cái loại keo cái gì xi măng trắng trắng nhỉ, mềm nhưng mà thử cái loại đấy vào xong nó còn hấp kinh hơn các bạn ạ. Cái đấy nó có nhiều nước. Sau khi gập như cũ nhé thì mình sẽ xử lý cái phần ở bên dưới nhé, bên bo công suất nhé. Mình sẽ tiến hành tháo cái phần thân dưới này ra nhé. Tháo thân dưới để mình xử lý cái cáp nó đang có vấn đề này. Đây, cáp này, mình cho mọi người xem lại này. Đấy. Tháo xử lý đấy nhá, thay nhá, xem là nó còn báo biết gì không nha. Đây là bị cậy này, nên là khả năng mình tháo ra nó cũng đơn giản các bạn nhé. Để xem còn ốc nào không. Đây vẫn còn 2 con ốc này, 2 con ốc ở đây nha. Mình không tháo ốc ra, mình cậy có hết sức mình chặt ra rồi. Đấy, mình sẽ lôi căng tay nó ra thôi. Cái này là do bạn thợ trước đã tháo rồi nên là mình cậy cũng rất là dễ nhá. Còn không cái này zin là mình cậy ra là cũng khá là khó khăn đấy, căng tay nó mới ra đấy. Cái này rơi nó bong và nó gãy ở cái chân ở đây này, bênh ở cái miếng này lên này. Này sau mình phải xử lý, không chạy nó cứ rung nó kêu rất là khó chịu. Con này đang bị H04 này.
H04 này mình cũng không thấy cái hiện tượng cắm nhầm như thì các bác nha. Tủ bảo vệ vẫn nguyên này, mình có vệ sinh lại, quạt thì vệ sinh thôi, vệ sinh lại cho khách hàng này. Cái đây là ốc tháo, ốc nó cũng không đúng ốc của nó này, ốc này bắt ở ngoài này. Cái này thì anh thợ trước cũng kiểm tra hết rồi, tra ốc nhọn này, ốc này bị bên ngoài này các bạn nhé. Là mấy cái con tách đường này các bạn tháo ra tháo vào rất là khó khăn nha. Các bạn nào mà không phải thợ chuyên thì đừng cố cạy nha, cạy nhiều khi cạy không được này, bể mất. Này các bạn nhìn này, rơi nào mà vỡ cả cái này luôn nhá. May là mạch nó cũng không bị vỡ đấy các bạn ạ. Mình tháo ra hai cái ốc này, là ốc ở đằng sau chứ nhỉ, sao lại có cái kiểu ốc này ở đây thì nhỉ? Mình tháo ra mình thay cáp nhé. Đây cáp mình vệ sinh này này, đây thay cụm cáp này. Cái này thì mình sẽ đi vệ sinh lại, xịt sạch đi nha. Đoạn cáp này chắc là hơn 15 cm đấy. Này cáp thuận nha các bạn nhé. Mình so và mình cắt cho nó bằng là được. Mình không cần quá quan tâm chân của nó bao nhiêu đâu. Chứ các bạn đi mua thì các bạn mua làm sao cáp nó to chân hơn về mình cắt là được. Nhiều bác có bảo em bán cáp, không, em không bán nha các bác nhé. Nhiều khi có cái cáp thì đi ship nó cũng mất công thì các bác có thể đặt trên mạng nhé. Các bác muốn tự thay thì để chú ý nhá. Còn cái mình không chuyên thì dành thời gian đấy mình làm việc chuyên của mình có thể kiếm ra. Còn các bác nào có muốn khám phá, muốn tự mình làm ấy thì cũng có thể tự xử lý nhé. Mình đây những cái việc mình có thời gian thì mình mới làm những cái việc mình không chuyên đấy. Còn những cái việc mà mình chuyên thì mình sẽ, như mình hỏng máy giặt chẳng hạn, những cái lỗi đơn giản thì mình sẽ tự xử lý. Còn nó phức tạp mất thời gian thì mình bỏ thời gian đấy mình đi làm việc, mình đi sửa lưỡi cơm của mình sẽ để cho các anh em thợ làm. Mỗi người mỗi ngành mỗi nghề, không phải cái gì mình cũng ôm hết vào được. Có những cái mình bắt bệnh này, nhìn cái mình ra bệnh luôn, nhưng mà có những cái mình không chuyên môn thì mình sẽ bắt bệnh lâu hơn các anh em trong nghề. Anh em làm quen rồi thì xử lý nó nhanh. Ai cũng vậy mà. Mình thì về chuyên nồi cơm thì mình cứ nồi cơm mình xử lý thì nó sẽ nhanh hơn. Ăn rồi làm công việc thường ngày mà, nên là anh em thấy hàng ngày tiếp xúc với máy giặt, tiếp xúc với lồng, tiếp xúc với cái vấn đề đấy mình sẽ xử lý ngay. Đấy. Đây cáp nó gập này, đấy mình sẽ gập giống với hệt nó làm như nào mình gập nguyên, giữ nguyên như thế. Đây nó gập như này nè, các bạn cũng đặt song song như này, đặt cùng với này là mình gập xuống này, gập giống này, sau gập ra làm sao nó giống đây, đấy, giống
giống nhà sản xuất nhất thì mình đặt nó sẽ căn chuẩn. Nó hơi lệch tí, cáp mình hơi dài tí cũng không vấn đề gì nhá. Đấy, lại gập ra đây, gập lên. Đây, cáp mình hơi dài một chút hơn nữa cũng không có vấn đề gì nhá. Dài quá thì mình lại phải gập làm sao cho nó hợp lý thôi. Thế mình cắm vào, mình lắp vào thôi, lắp vào mình test nhé. Xem nó bị ở phần nào. Có khi mình xử lý xong phần cáp là nó cũng hết H04 đấy các bạn ạ. Bệnh nhiều khi nó cũng đơn giản nhưng mà mình nào không cẩn thận là cũng sinh bệnh đấy. Ốc này mình nhớ là nó là hai con ốc kiểu khác ấy, không phải ốc kiểu này. Ốc này ốc bắt ở bên ngoài này. Ốc này mình thấy nó khá là hơi ngắn. Lấy ốc khác là dài nhá. Lấy ốc dài không là nhiều khi mình để rung nó lại rung quá trình nó rung ra lại rơi vào mạch thì chập thì lại hết hơi. Đây, hai con ốc này mình sẽ kiếm ốc zin của nó nhé. Đấy, ốc zin của nó hình như là dạng như này này. Con này mình thì thực sự mình không nhớ lắm đâu. Đấy, các bạn bắt ốc như này này. Rồi ốc kia mình thấy nó ốc bắt ở đằng sau hơn. Đấy, thế là mình lắp vào test nhá. Cái này thì các bạn gắn 502 và như mình sẽ gắn 502 vào để cho nó cứng nhá, không nó vỡ ra nhá. Rơi ở bên ngoài mà vỡ tận bên trong các bạn. Các bạn nếu mà còn cái miếng này thì cứ lắp vào nhá. Nó vừa cách nhiệt các cái mầm này mấy cái mạch nó cũng sẽ ổn hơn nhá. Còn không có thì mình đánh chấp nhận thôi. Ốc này nó cũng liềng xiềng hết rồi các bạn. Đấy này, cái này có vẻ chân ốc nó yếu mình cứ gá vừa phải thôi nhá.
Màn lắp các bạn chú ý nhé, xem rắc riếc nhé, nó còn chuẩn không nhé. Đây cái rắc này, rắc 3 chân này, đây có 2 chân này không phải nhá. Đây còn thiếu một cái rắc nữa này, tháo ra lúc đấy mình không để ý xem cái rắc là rắc nào. Cái dòng này nó dễ cắm nhầm rắc nha các bạn nhé. Đây mình nhìn lại xem nào, phải là có một cái dây ủ nữa thì phải. Đây dây ủ nữa lọt xuống dưới này, không mình nắp mình không để ý mình kéo lên, nhiều khi mình lắp vào mình không nhìn không kỹ này, có thể nó lẫn lộn nha. Dòng này mình đã có cái nồi mình bị cắm nhầm lộn chân đấy, rất may mắn là nó không bị sao nha. Đây phần này mình gá thôi, gá đây là mình cắm khiển, cắm bò ở giữa vào, bò kết nối ở giữa vào, mình test xem nó còn lọ báo lỗi H04 không nhá. Nó còn lỗi thì mình còn đỡ mất công tháo ra lắp vào. Sẽ kết nối cái bò socket ở giữa vào này, đây nha, các chân vào này. Quạt này, rắc quạt 3 chân này, cảm biến này, rắc này không cắm nha các bạn nhé. Đây mình nhìn cái lòng nồi nó bị méo méo các bạn này, đây các bạn nhìn nó thấy méo đây, méo này, thế này rồi lại xì hơi thôi. Đây, trước khi xử lý méo xong rồi đó, nắp vào thấy có độ cân cấn nhé. Rồi cái xoong này méo thế này, chỗ này cảm giác nó ôm vào đây. Đây mình sẽ kết nối cái phần trên này này, phần này nó nhét xuống dưới này nhá. Nhét xuống dưới phần cáp này đây các bạn. Đây mình cứ cắm mình test socket này, test cho nó xem nó lấu như nào đã. Đây cái rắc 3 chân này. Đó, thế là cắm khiển vào nhá. Đây mình sẽ đẩy vào đây, mình cắm khiển cho mọi người xem nhé. Đây phần bò khiển đây. Đây mình sẽ cắm khiển vào này, kết nối khiển với bò giữa nhá. Chỗ này mình cắt chân nó vẫn còn hơi to hơn. Chân lúc nãy mình cắt mình chỉ đang tính cái phần trên đang ở phía trên, phía dưới này mình chưa xử lý nó hết này.
Cáp này của mình nó hơi dày nên là cắm vào nó hơi khó, hơi chắc tay tí thôi. Đấy. Mình sẽ cấp nguồn cho nó nhá. Cấp nguồn này. Các bạn nhìn đây đồng hồ đấy nhá. Đây. Cắm điện 100 này. Đấy, nó đã lên này. Giữ vài giây nhá. Và xóa này giữ vài giây để chỉnh lại giờ cho nó. Đấy. Để giữ vài giây để cho nó đỡ nháy đã. Mình bấm nấu đây. Bấm nấu nha các bạn nhé. Các bạn bấm nấu thì các bạn chọn nấu nhanh luôn để cho nó bỏ qua những cái chu trình khác đi. Bấm nấu nhanh này. Đã cắn này. Bóng đã nhấp nháy các bạn này. Đấy. Đã cắn sùng đấy. Cắm điện trực tiếp này. Bật này. Đấy. Khóa áp suất đã đóng này. Nhả này. Đã cắn nồi này. Đấy, ăn 12A nhé các bạn nhé. Đấy. Đây. Hết báo lỗi nhá. Đó. Nào mình tắt đi, mình nắp vào nhá. Nắp vào rồi sẽ test tiếp cho mọi người xem nhé, xem nó còn lỗi gì không. Đấy, mình dỡ ra đã, dỡ ra để mình lắp cái phần thân dưới vào, rồi mình sẽ thì lắn cái xoong đã. Cái lồi này mình thấy nó rất mất khá nhiều công nhá, công hàn cái phần trên nắp này, xoong thì méo này. Đấy, một pha ship lồi đi sửa mà chả may nó rơi thế nào này, vỡ cả mặt trên này, méo cả xoong. Làm con này mình cũng làm tự nhiên mất khá là thời gian với nó. Dòng đã ăn 11,8A nhé, chạy 45 phút này. Phím mình đã siết lại những con ốc trước đấy, mình siết chưa căng nhé. Bạn nhớ siết căng và thử lại các phím nhé. Đây như mình thử như này là ok nhé. Đấy, quai đã lắp, quai mình là lắp đúng quy trình nhá, không lại mất công nhé. Đây, chỗ này thì mình sẽ xử lý cho anh thợ này. Rơi nó méo xoong này, không biết có phì hơi không. Lồi phì hơi ẩm này các bạn này. Đấy. Không biết là nó bị phì hơi trước hay là khi rơi cái xoong nhá. Rơi xoong nó xong bị méo, nó bị phì hơi này. Đấy, các bạn nhìn này, ướt này. Đấy, phì rất là nặng nha. Cái này thì mình lại phải liên hệ với anh thợ rồi. Các bạn nhìn này, phì hơi hấp, phì hết ra là hông sau này. Đây mình tắt đi cho bạn xem nhé. Phì rất là ướt này. Đấy, nhìn này.
Thì hơi ướt này, ướt hết rồi đây này. Chảy cả nước ra bàn mình này. Đấy. Con này không biết là do xoong nó rơi, nó méo, nó xì hay là nó bị đã xì từ trước rồi. Vì dòng này nó áp suất rất là căng nhá. Này là mình phải liên hệ với anh thợ rồi. Đấy. Chúc các bạn theo nhận định của mình, con này nó đã bị phì hơi từ trước rồi. Đã người bán hoặc thợ hoặc là như nào đã tháo cái hòn bi ở đây này, tháo để cho nó mất áp suất, để nó xì ra hết ở những cái phần này nhé. Nên nào các bạn mua được cái lồi chuẩn này thì cơm nó nấu rất là ngon nhé, mà nó không bị hơi nước ra ngoài nhé. Con này chắc là mình để xem anh thợ xử lý thế nào, nhưng con này mất bi rồi, coi như là nó cũng mất áp suất rồi. Video mình xin kết thúc tại đây nha. Có fit phì hơi thì mình sẽ quay video cho mọi người xem nhé. Còn là mình trên dừng lại từ đây. Cảm ơn các bạn đã xem nhé. Nhớ cho mình một like, đăng ký và chia sẻ video để YouTube nó đề xuất tới mọi người được xem nhé. Cảm ơn mọi người nhé.